đang ở một nơi xa xa, nơi không có khói bụi thành phố. Ở một nơi đẹp như mơ, trên cao êm mây trắng bay, lặng nhìn biển rộng sóng vỗ. Cuộc đời tôi là những chuyến đi dài, vượt suối thác, vượt núi dốc, dù tranh vênh có xa gì, có biết bao thứ tươi đẹp vẫn cứ ở đó đang chờ tôi. Xung quanh ở nơi đây thật dễ bên sao mãi cả, ánh mắt lấp lánh hiền hòa chào tôi, chào người bạn mới. Đêm chẳng dài mà ta qua, giờ ngồi một mình lại thấy nhớ ngày ngày mặt trời dạng người.